Từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, những tên gọi địa danh tỉnh, thành phố này sẽ không còn xuất hiện trên bản đồ Việt Nam mà chỉ còn xuất hiện trong ký ức của nhiều người. Điều này có thể khiến chúng ta mất một thời gian để mà làm quen. Bạn là người dân của tỉnh thành nào trước ngày 1 tháng 7 năm 2025 và sau ngày này thì tỉnh thành ấy không còn tồn tại nữa? Hiện giờ bạn là người dân của tỉnh thành nào? Hãy cùng đi từ Bắc vào Nam. Và chúng ta phải luôn ghi nhớ một điều. Ở đây chỉ là tên gọi quen thuộc mất đi mà thôi, bởi vùng trời quê hương nào cũng là bầu trời Tổ quốc. Tên gọi đầu tiên sẽ không còn tồn tại nữa, đó là Hà Giang. Hà Giang không còn khi hợp nhất với Tuyên Quang và cái tên Tuyên Quang sẽ được giữ lại. Hà Giang là nơi mà thiên nhiên đẹp như một bức tranh sống động, những con đèo như là Mã Pí Lèng hiểm trở, cột cờ Lũng Cú hiên ngang và những cánh đồng hoa tam giác mạch nở rộ mỗi mùa thu. Bây giờ, địa đầu Tổ quốc sẽ là Tuyên Quang chứ không phải là Hà Giang. Đây là nhà của hơn 20 dân tộc như là người Hơ Mông, người Tày, người Dao với những phiên chợ tình khâu vai đầy lãng mạn, những điệu múa khen say đắm lòng người. Lịch sử Hà Giang cũng là những trang sử hào hùng, từ những cuộc kháng chiến bảo vệ biên giới đến những câu chuyện về sự kiên cường của người dân vùng cao. 2 là Yên Bái. Yên Bái sẽ không còn trên bản đồ khi hợp nhất với Lào Cai và cái tên Lào Cai sẽ được giữ lại. Yên Bái là vùng đất của những ruộng bậc thang, một kỳ quan thiên nhiên khiến cả thế giới phải trầm trồ. Mỗi mùa lúa chín, mù căng trải như một bức tranh màu vàng rực rỡ. Người Thái, người Hơ Mông ở đây mang đến những điệu múa xòe, những lễ hội đậm chất núi rừng. Lịch sử Yên Bái ghi dấu với cuộc khởi nghĩa Yên Bái, một cột mốc quan trọng trong hành trình đấu tranh giành độc lập. 3 là Bắc Kạn. Bắc Kạn sẽ không còn khi hợp nhất với Thái Nguyên và Thái Nguyên sẽ là tên gọi mới. Bắc Kạn là nơi có hồ Ba Bể, một trong những hồ nước ngọt đẹp nhất của Việt Nam, nơi lưu giữ truyền thuyết về tình yêu và lòng hiếu thảo. Những cánh rừng nguyên sinh, những hang động tạo ra một Bắc Kạn huyền bí. Văn hóa nơi đây là sự hòa quyện của người Tày, người Nùng với những điệu then ngọt ngào, những lễ hội lồng tồng rộn ràng. Lịch sử Bắc Kạn gắn với những cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. 4 là Vĩnh Phúc và Hòa Bình. Vĩnh Phúc và Hòa Bình sẽ không còn khi hợp nhất với Phú Thọ và lấy tên là Phú Thọ. Vĩnh Phúc là nơi có Tam Đảo, Đà Lạt của miền Bắc với khí hậu mát mẻ và cảnh sắc thơ mộng. Cuối tuần nào Tam Đảo cũng đông nghịt khách du lịch. Vĩnh Phúc cũng là trung tâm công nghiệp với những khu công nghiệp hiện đại ngay sát thủ đô Hà Nội. Hòa Bình là vùng đất của người Mường với thung lũng Mai Châu xanh mướt, những ngôi nhà sàn cũng rất ấn tượng, những điệu múa sạp, những câu hát Mường làm say lòng du khách. Hòa Bình còn có thủy điện Hòa Bình, biểu tượng của sự phát triển công nghiệp. Lịch sử Hòa Bình cũng là những trang sử của người Mường kết hợp với người Kinh với văn hóa độc đáo và lòng yêu nước. 5 là Bắc Giang. Bắc Giang sẽ không còn khi hợp nhất với Bắc Ninh, lấy tên là Bắc Ninh. Bắc Giang là vùng đất của những làng quan họ, những câu hát quan họ ngọt ngào vang lên bên dòng sông Cầu, những lễ hội, những vườn vải thiều lục ngạn nổi tiếng cả nước. Bắc Giang còn là nơi ghi dấu ấn với chiến thắng Sương Giang từ thời Lê Lợi. Văn hóa Kinh Bắc ở đây là sự hòa quyện của người Kinh với những giá trị truyền thống đậm đà. 6 là Thái Bình. Thái Bình sẽ không còn tên gọi này khi hợp nhất với Hưng Yên, lấy tên mới là Hưng Yên. Thái Bình là quê lúa với những cánh đồng lúa bát ngát, những làng quê yên bình. Văn hóa Thái Bình nổi bật với nghệ thuật chèo, những lễ hội như là lễ hội chùa Keo. Lịch sử Thái Bình là những trang sử hào hùng từ thời nhà Trần cho đến kháng chiến chống Pháp. 7 là Hải Dương. Hải Dương sẽ không còn khi hợp nhất với Hải Phòng. Hải Dương là vùng đất của những di tích lịch sử như là Côn Sơn, Kiếp Bạc. Hải Dương còn nổi tiếng với bánh gai và những làng nghề truyền thống. Lịch sử Hải Dương cũng là lịch sử của những trang sử oai hùng từ thời nhà Trần cho đến thời kỳ kháng chiến. 8. Hà Nam và Nam Định. Hà Nam và Nam Định sẽ không còn khi hợp nhất với Ninh Bình, lấy tên là Ninh Bình. Hà Nam là nơi có chùa Bà Đanh, một ngôi chùa cổ kính với câu nói nổi tiếng, vắng như chùa Bà Đanh. Và Hà Nam bây giờ còn ngôi chùa nào nổi tiếng có lẽ là các bạn cũng biết rồi. Tỉnh này còn nổi tiếng với làng nghề truyền thống chống Đọi Tam, những cánh đồng lúa xanh mướt và phủ lý. Lịch sử Hà Nam gắn với thời kỳ kháng chiến là một hậu phương quan trọng. Còn Nam Định là vùng đất của phủ giày, của những ngôi chùa cổ như là chùa Cổ Lễ. Nam Định nổi tiếng với đất học, với phở, với những làng nghề. Văn hóa Nam Định đậm chất Bắc Bộ với những câu ca trù, hát chèo. Lịch sử Nam Định là những trang sử hào hùng. 9 là Quảng Bình. Quảng Bình sẽ không còn khi hợp nhất với Quảng Trị, lấy tên là Quảng Trị. Quảng Bình là nơi có phong nha kẻ bàng, di sản thiên nhiên thế giới và những hang động kỳ vĩ. Bãi biển Nhật Lệ, những cồn cát trắng mịn làm nên một Quảng Bình thơ mộng. Văn hóa nơi đây là sự giao thoa của người Kinh với những lễ hội đua thuyền, những câu hò khoan. Lịch sử Quảng Bình gắn liền với vùng đất lửa trong kháng chiến chống Mỹ. 10 là Quảng Nam. Quảng Nam sẽ không còn khi hợp nhất với Đà Nẵng, lấy tên là Đà Nẵng. Quảng Nam là nơi có Hội An, phố cổ với những con đường đèn lồng
và Mỹ Sơn, thánh địa Champa huyền bí. Quảng Nam còn nổi tiếng với bãi biển Cửa Đại, những làng nghề như là làng gốm. Văn hóa Quảng Nam là sự hòa quyện của người Kinh và người Chăm với những lễ hội dân gian đặc sắc. Lịch sử Quảng Nam cũng là những trang sử hào hùng từ thời Champa đến kháng chiến. 11 là Kon Tum. Kon Tum sẽ không còn khi hợp nhất với Quảng Ngãi, lấy tên là Quảng Ngãi. Kon Tum là vùng đất của những ngôi nhà rông cao vút, những cánh rừng đại ngàn và dòng sông Đắk Bla huyền thoại. Người Ba Na, người Sơ Đăng ở đây mang đến lễ hội cồng chiêng, những điệu múa truyền thống. Kon Tum còn có nhà thờ gỗ, một biểu tượng kiến trúc độc đáo. Lịch sử nơi này gắn liền với những cuộc kháng chiến bảo vệ Tây Nguyên. 12 là Bình Định. Bình Định sẽ không còn khi hợp nhất với Gia Lai, lấy tên mới là Gia Lai. Bình Định là quê hương của võ cổ truyền với những võ đài quy nhơn lừng lẫy, những di tích Chăm, những bãi biển thơ mộng làm nên một Bình Định đầy sức hút trong quá khứ. Văn hóa nơi đây là sự hòa quyện của người Kinh và người Chăm với lễ hội đua thuyền, hát bà trầu. Lịch sử Bình Định gắn liền với thời Tây Sơn với anh hùng Quang Trung Nguyễn Huệ. Nếu Bình Định biến mất, liệu những cú đấm võ Tây Sơn có còn được nhắc đến mạnh mẽ nữa hay không? 13 là Ninh Thuận. Ninh Thuận sẽ không còn khi hợp nhất với Khánh Hòa, lấy tên là Khánh Hòa. Ninh Thuận là nơi có đồi cát Nam Cương, những vườn nho Phan Rang ngọt lịm và những tháp cổ kính. Người Chăm ở đây mang đến lễ hội những điệu múa Chăm quyến rũ. Ninh Thuận còn là vùng đất của nắng và gió, những dự án năng lượng tái tạo hiện đại. Lịch sử Ninh Thuận gắn liền với văn hóa Champa. 14 là Đắk Nông và Bình Thuận. Đắk Nông và Bình Thuận sẽ không còn khi hợp nhất với Lâm Đồng. Đắk Nông là vùng đất của những thác nước hùng vĩ, những cánh rừng nguyên sinh và hồ Tà Đùng, Vịnh Hạ Long của Tây Nguyên. Người Mơ Nông Ede ở đây mang đến những lễ hội cồng chiêng, những câu chuyện sử thi. Lịch sử Đắk Nông gắn với Tây Nguyên trong kháng chiến. Còn Bình Thuận là nơi có Mũi Né với những đồi cát bay và bãi biển trong xanh. Bình Thuận còn nổi tiếng với nước mắm Phan Thiết, Thanh Long và những di tích Chăm. Văn hóa là sự hòa quyện của người Kinh và người Chăm. 15 là Phú Yên. Phú Yên sẽ không còn khi hợp nhất với Đắk Lắk, lấy tên là Đắk Lắk. Phú Yên là nơi có gành đá đĩa, kỳ quan thiên nhiên với những khối đá ba gian độc đáo và bãi biển Tuy Hòa thơ mộng. Bộ phim Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh đã đưa Phú Yên trở thành một điểm đến hot hit. Văn hóa Phú Yên là sự hòa quyện của người Kinh với lễ hội đua thuyền, hát bài chòi. Lịch sử cũng gắn liền không chỉ với người Kinh mà còn gắn với thời kỳ Champa và kháng chiến. 16. Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Dương. Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Dương sẽ không còn khi hợp nhất với thành phố Hồ Chí Minh, lấy tên là thành phố Hồ Chí Minh. Bà Rịa Vũng Tàu là nơi có những bãi biển nổi tiếng như là Vũng Tàu, Côn Đảo thơ mộng và những giàn khoan dầu khí ngoài khơi. Văn hóa nơi đây là sự hòa quyện của người Kinh với những lễ hội như là lễ hội Nghinh Ông rất đặc sắc. Lịch sử gắn với thời kỳ kháng chiến và phát triển dầu khí. Còn Bình Dương là trung tâm công nghiệp với những khu công nghiệp hiện đại với làng gốm truyền thống. Văn hóa Bình Dương là sự giao thoa của người Kinh tới từ nhiều vùng miền khác nhau trên cả nước với những lễ hội khác nhau. Và lịch sử Bình Dương gắn liền với thời chống Pháp và thời chống Mỹ. 17 là Bình Phước. Bình Phước sẽ không còn khi hợp nhất với Đồng Nai, lấy tên là Đồng Nai. Bình Phước là vùng đất đỏ ba gian với những cánh rừng cao su bạt ngàn, vườn điều và hồ Thác Mơ thơ mộng. Người Stiêng, người Khmer ở đây mang đến những lễ hội dân gian độc đáo. Lịch sử Bình Phước gắn liền với chiến khu D, nơi ghi dấu của những chiến công trong kháng chiến chống Mỹ. 18 là Long An. Long An sẽ không còn khi hợp nhất với Tây Ninh, lấy tên gọi là Tây Ninh. Long An là vùng đất của Đồng Tháp 10 với những cánh đồng cò bay thẳng cánh và khu du lịch làng nổi Tân Lập. Văn hóa Long An là sự hòa quyện của các dân tộc khác nhau với những điệu đờn ca tài tử ngọt ngào. Lịch sử gắn liền với thời kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. 19 là Sóc Trăng và Hậu Giang. Sóc Trăng và Hậu Giang sẽ không còn khi hợp nhất với Cần Thơ, lấy tên là Cần Thơ. Sóc Trăng là nơi có chùa Rơi, chùa Chén Kiểu và lễ hội Ốc Om Bóc của người Khmer. Đây là nơi kết hợp của người Kinh, người Khmer, người Hoa. Lịch sử Sóc Trăng gắn liền với kháng chiến và phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long. Còn Hậu Giang là vùng đất của chợ nổi Ngã Bảy, những cánh đồng quạt trong chóng, những vườn cây ăn trái. Văn hóa Hậu Giang đậm chất miền Tây với đờn ca tài tử. Lịch sử thì gắn liền với những cuộc kháng chiến. 20 là Bến Tre và Trà Vinh. Bến Tre và Trà Vinh sẽ không còn khi hợp nhất với Vĩnh Long, lấy tên là Vĩnh Long. Bến Tre là xứ dừa với những vườn dừa xanh mướt, những con sông thơ mộng và kẹo dừa nổi tiếng. Văn hóa Bến Tre đậm chất miền Tây với đờn ca tài tử. Lịch sử Bến Tre gắn với đồng khởi và là ngọn lửa của cách mạng. Còn Trà Vinh là nơi có chùa Âng, lễ hội Ốc Om Bóc của người Khmer. Văn hóa Trà Vinh là sự hòa quyện của người Kinh và người Khmer cũng như người Hoa. Lịch sử Trà Vinh gắn liền với kháng chiến. 21 là Tiền Giang. Tiền Giang sẽ không còn khi hợp nhất với Đồng Tháp, lấy tên là Đồng Tháp. Tiền Giang là nơi có chợ nổi Cái Bè, những vườn cây ở Mỹ Tho và chùa Vĩnh Tràng độc đáo.
Đây là một vùng đậm chất miền Tây với những lễ hội dân gian, văn hóa đờn ca tài tử. Lịch sử Tiền Giang gắn liền với thời kỳ kháng chiến và phát triển của vùng đồng bằng sông Cửu Long. 22 là Bạc Liêu. Tên gọi Bạc Liêu sẽ không còn khi hợp nhất với Cà Mau lấy tên là Cà Mau. Bạc Liêu là nơi có cánh đồng quạt gió, nhà công tử Bạc Liêu và những vườn chim nổi tiếng. Văn hóa Bạc Liêu là sự hòa quyện của người Kinh, người Hoa, người Khmer và những điệu dạ cổ Hoài Lang. Lịch sử vùng đất này gắn liền với kháng chiến và phát triển của một vùng đất có thể nói là cuối trời. Và cuối cùng, 23, Kiên Giang. Kiên Giang sẽ không còn khi hợp nhất với An Giang lấy tên là An Giang. Kiên Giang là nơi có đảo Phú Quốc, đảo Ngọc với những bãi biển trong xanh và Hà Tiên thơ mộng. Văn hóa Kiên Giang là sự kết hợp của người Kinh, người Khmer, người Hoa với những lễ hội nghinh ông, lịch sử gắn liền với kháng chiến và phát triển biển đảo du lịch. Vậy là chúng ta đã điểm qua những tỉnh, những thành phố sẽ không còn trên bản đồ. Mỗi tỉnh là một mảnh ghép độc đáo với văn hóa, địa lý và lịch sử riêng biệt. Mình hy vọng qua video này, các bạn sẽ thêm yêu và trân trọng những vùng đất quê hương. Bạn thuộc về tỉnh nào và tên gọi tỉnh cũ của bạn có bị biến mất hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.